đến với channel mình là Chị Nghé channel lâu, Chị Nghé với lắc đây. Ok anh em, hôm nay mình sẽ thử thách cho thằng cháu qua ăn mì cay nhá anh em. Ok, chào cả anh em. Chào tất cả anh em. Ok anh em nha, đây là hai thằng chị Châu. Ok, hôm nay mình sẽ thử thách cho nó ăn mì cay nhé anh em. Tại mình đã chuẩn bị hết nguyên liệu. Ok anh em, giờ tụi nó sẽ bóc mì nhá. Đây là nếu tụi nó thắng thì đây là phần thưởng tụi nó 5 lít. Ok anh em, giờ bóc mì đi. Mình đã chuẩn bị tương ớt, rau giá đủ thứ cho tụi nó rồi anh em. Đấy, chuẩn bị cho lũ trẻ trâu. Đây là mì xào cay nha anh em. Nên sẽ đổ nước trước và đổ nước này ra, xong rồi đổ nguyên liệu vào. Ok anh em. Ok, xong. Công đoạn tiếp theo là ngồi đợi. Ok, giờ sẽ đợi nhé anh em. Ok anh em, đã chín rồi nha. Giờ tụi nó sẽ mở ra và bỏ nguyên liệu vào. Đổ nước đi. Đó. Nào ăn giá thì bỏ giá vô. Nào xịt thêm nước ớt thì xịt nha. Đây là Minh Béo, rất tham ăn. Ok, giờ đổ nguyên liệu lại. Đổ cạn nước luôn, ăn nó ngon. Ok, đây là con chó hào đậu. Giờ đổ gói gia vị đi. Ok, đây là gói hành. Đây là muối. Muối này rất là cay nha anh em, nó tạo vị cay cho mình. Ok anh em, đây là nước sốt. Nó sẽ làm vị cay gấp 10. Đổ sạch hết vào, không trộn lên, xịt thêm tương ớt nữa. Phải mới là thử thách. Dục với mày ăn, nhớ mời anh em trước khi ăn á. Em coi cận cảnh này. Mùi thơm lắm anh em. Trộn đều lên này. Nó hiệp mùi quá thơm nha anh em. Anh em nào thử thì mua về mà thử. À đây mình đã chuẩn bị một chai tương ớt để thử thách cho tụi nó. Anh em hiểu rồi chứ. Xong, tương ớt chỗ nào? Ok, giờ mình sẽ bóc tương ớt ra nha. Ok, mình bóc xong rồi nha. Giờ mình sẽ xịt cho tụi nó. Xịt đều nha anh em.
Thôi mày tự xịt đi, hai đứa xịt bằng nhau. Ăn nhớ nêu cảm nghĩ của mày, nào thắng được 5 lít á. 5 lít là không ít nhưng mà cũng không nhiều, đủ chơi vài tiếng hết. Ok, khi nào hai đứa làm xong mình chỉ kêu 1, 2, 3 bắt đầu ăn nè. Ở ngoài nhà mình đang có nhà đang xây, hơi ồn em không cả. Ok nè, chuẩn bị bắt đầu nè. 1, 2, 3 chơi. Anh em ăn á. Ok, anh em ăn. Cảm nghĩ như thế nào khi béo ăn mì cay? Hay quá. Hoàng cắm chai. Mình cũng thấy khi ăn miếng đầu chắc ăn hết cái này rất là cay. Ok, nói chung là ăn miếng đầu không sao nhé anh em, thấy nó ngon. Và ăn miếng bắt đầu hôm sau nó sẽ khe khe, xong rồi giờ mình làm cho mình thấy nóng và cay. Cay lắm á. Cay lắm anh em, vậy mới gọi là thử thách. 5 lít đang chờ 20 bay đó, nhanh lên. Vậy Nếu cay thì nói tao đã đi lấy nước trụ. Ok, rồi nhìn sợ mà đi tương ớt không đi hương đen đen lắm anh em ơi. Anh em hãy lại hơn và nó cay không? ok, môi hai hàng đã đỏ lên rồi nha anh em. Quá cay lắm. Nó mồ hôi nó mặt đỏ hết trơn. Mình nhìn mình cũng thèm, mình nhớ nó chi tụi nó cay nó mới ngon đó anh em. Cố lên coi nào ăn nhanh nhất, xong đó là thử 5 lít. Ok, nó giống như ăn trong đau đớn. Thằng này cứ coi mì, thằng kia coi thằng nào ăn xong hơn, nhanh hơn. Ăn xong mình sẽ trao thưởng chứ, trao thưởng 5 lít cho tụi nó. Đỡ hơn 50.000 nó 5 lít nữa. Ai đã lẹ lưỡi không béo, béo đã bóp vú và cười. Chắc nhập vị quá. Anh em nào muốn thử thì mua một gói về thử nha. Mình béo sắp xong rồi nha anh em. Còn Hoàng thì còn rất là nhiều, chắc rất là cay lắm đây. Cái này chắc rất cay lắm. Cố lên, cố lên, cố lên, cố lên anh em ơi. Hàng đã bắt đầu phê như con TT rồi. Môi nào cũng giống như tô môi đó anh em. Liếm tô luôn, chơi liếm luôn, liếm hết tô luôn. Hàng vẫn còn nhiều đó anh em, và mình béo sắp hết rồi, còn một tí nữa diễn đi. Ok anh em, và mình béo là ăn hết như anh em đã thấy. Ok, và mình béo đã ăn hết. Mình béo là người chiến thắng, và đây là 5 lít. Xin nhá. Ok, xin nha. Thì có tiền nét rồi. Ok anh em, và mình đã trao thưởng cho nó. Ok anh em, ok anh em nha, và tụi nó đã ăn xong. Mình xin một clip ở đây nhé anh em, và Hằng Minh Vũ đã thắng. Ok, để anh em ủng hộ mình đó thì cho mình xin một like, một đăng ký, mình chia sẻ nha anh em.
giúp kênh đạt 1.000 người đăng ký. Ok, và mình sẽ ăn nhiều món ngon hơn cho anh em và thử thách chôn nhiều hơn cho tụi nó. Ok, bye bye anh em nha. Hẹn em gặp hẹn em ở clip sau. Bye bye.